Hello mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh vlog của Aloe Vera. Đây là kênh mà mình sẽ chia sẻ về những kinh nghiệm du học cũng như là sẽ truyền thành nhiều năng lượng tích cực tới với các bạn trẻ Gen Z. Vậy là chỉ còn chưa đầy một tuần nữa thôi là đã qua năm 2023 rồi mọi người. Chắc hẳn là trong mỗi chúng ta ai ai cũng mong một năm mới thật là thuận buồm xuôi gió, làm việc gì cũng suôn sẻ và thành công. Thế thì sự thành công đó sẽ bắt nguồn từ đâu? Đó là sự thay đổi từ chính bạn. Chúng ta hãy F5 bản thân, hãy refresh, gạt hết tất cả những cái thói quen, những cái suy nghĩ thật là tiêu cực ra khỏi đầu và bắt đầu một năm mới thật là tràn đầy năng lượng. Chúng ta nên làm gì để chuẩn bị đón năm mới một cách tốt nhất và nên làm gì để thay đổi bản thân một cách nhanh nhất? Thì video này chính là dành cho các bạn đó. Việc đầu tiên rất là dễ để các bạn làm, không cần phải đợi năm mới, đó là thử cho mình một cái phong cách mới. Từ A tới Z, từ trên xuống dưới, các bạn nhìn ở trên người mình có thể thay đổi cái gì thì các bạn cứ thay đổi. Các bạn tạo một cái nguồn sống mới, một cái năng lượng mới cho bản thân. Nói chung là tùy vào tình hình tài chính, các bạn có thể tóc tai này, mặt mũi, có thể mua cho mình một cái bộ đồ mới, một cái đôi guốc mới hay là một cái túi xách mới. Mình đã nhờ Instagram hỏi hộ xem là mình nên nhuộm tóc màu gì cho năm mới. Thì mình hỏi mọi người là tím, đỏ, hồng hay là xanh. 41% lựa chọn màu tím mọi người ạ. Và màu tím cũng là màu đỡ gây hại tóc nữa, thế nên mình quyết định hôm nay mình sẽ nhuộm màu tím theo số đông. Đổ hết luôn. It fell on my stomach. This is my purple hair and I know it's not really purple. It is purple. Nó không được tím cho lắm nhưng mà nó là một sự thay đổi mọi người ạ, mình thấy mới mẻ hẳn. Điều thứ hai đó là hãy đặt mục tiêu cho bản thân trong năm mới. Mình có coi một cái video trên YouTube 3 tới 4 triệu view ấy. Chị có nói là một năm trước thì chị là một người rất bình thường, thậm chí là còn đang trầm cảm trong cuộc sống nữa. Từ lúc đó chị đã luôn luôn ghi ra trên tờ giấy nhỏ mỗi ngày một cái điều mà chị chắc chắn sẽ phải thực hiện, và chị cứ lặp đi lặp lại ghi cái điều đó. Và một năm sau đó thì tất cả những gì mà chị ghi ra tờ giấy đó trở thành hiện thực. Một năm sau đó chị đã trở thành YouTuber nổi tiếng như thế. Chị đạt được tất cả những gì mà chị mong ước. Nó là một cách thao túng tâm lý ấy. Mình nghĩ là cái bà chị đó gặp may mắn là nhiều nữa. Nhưng mà nếu mà bỏ cái sự may mắn đó, các bạn luôn luôn hướng về mục tiêu, luôn luôn cố gắng, luôn luôn tập trung, chỉ có nhắm thẳng tới nó thôi thì việc gì lại không được. Ngoài những cái dự định lâu dài ở trong năm mới thì các bạn hãy tập cái thói quen đặt ra từng mục tiêu nhỏ lẻ trong một thời gian thật là ngắn hạn. Đặt mục tiêu xong, sau đó sẽ review nó lại mỗi ngày. Nếu không thực hiện được thì lại review lại và lại thực hiện tiếp, tới khi nào mà tất cả các mục tiêu trong cái thời gian ngắn hạn đó của các bạn được hoàn thành hết. Và những cái mục tiêu ngắn hạn này là những cái điều rất là đơn giản, từ việc các bạn sẽ đọc tầm 50 trang sách mỗi ngày, hoặc là các bạn sẽ đi ngủ sớm 1 tiếng, dậy sớm trước 1 tiếng, học thêm một cái ngoại ngữ hoặc là một cái kỹ năng nào đó để bổ sung chuyên môn cho học tập và công việc của các bạn. Thì mình đã chuẩn bị một cái cuốn bullet journal, nó như một cái tờ giấy nhỏ in sâu trong não bạn. Nó sẽ giúp bạn tự hoạch định ra và tự phân chia công việc rất là rõ ràng, và bạn cảm giác mình làm việc một cách rất là hiệu quả mà không bị chi phối, không bị thao túng bởi bất cứ ai khác. Điều thứ ba mà hầu như là trong các video nào ở trên kênh Aloe Vera của mình thì mình cũng đều nhắc tới nó, đó là rèn luyện sức khỏe. Mặc dù ngay cả chính mình cũng luôn luôn quan tâm tới sức khỏe nhưng mà nhiều khi mình ăn uống rất là vô tội vạ, tập thể dục lúc có lúc không. Nói chung là nó không hề có một cái kế hoạch nhất định nào luôn đó mọi người. Đó là lý do mà vừa rồi nhân đợt sale của Christmas, mình đã nhanh tay đăng ký một cái phòng gym gần nhà mình. Phải thật sự ép buộc mình vào cái guồng, một cái khuôn khổ nào đó. Và trời ơi, mọi người không biết gì đâu, mình mới chỉ tập gần 1 tuần thôi mà cái mood overall, mental health nó tăng lên đáng kể luôn. Mình cảm giác rất là thoải mái và làm việc gì cũng tràn đầy năng lượng hơn hẳn. Nói chung là trước thềm năm mới, các bạn hãy giúp mình xem lại cái chế độ ăn uống của mình và đề ra những cái mục tiêu để cải thiện trong năm mới. Trước khi chúng ta tiếp tục thì mình phải đeo cái này lên chứ.
mọi người trong nhà bắt đầu ồn ào náo nhiệt hẳn. Như mình đã nói thì các bạn hãy xem lại cái chế độ ăn uống của mình. Ví dụ như chúng ta có thể giảm bớt lượng đồ ăn nhanh lại. Như mình là mình không hề tiêu thụ đồ ăn nhanh, fast food. Ăn nhiều rau xanh hơn, trái cây các thứ để có nhiều chất xơ hơn. Đặt mục tiêu tập thể dục ít nhất cũng phải được 20 phút mỗi ngày. Và các bạn có biết gì không? Cái yếu tố đầu tiên mà mình sẽ đưa lên cái kế hoạch rèn luyện sức khỏe của mình cho năm 2023 đó là đi ngủ. Không cần sớm, chỉ cần đi ngủ sớm hơn hiện tại là được. Giới trẻ chúng ta Gen Z, các bạn có thể chơi game, các bạn có thể học, các bạn có thể lướt mạng xã hội quên thời gian luôn. Đó là lý do mà với cái bullet journal lần này mình sẽ có một cái trang riêng để keep track cái sleep time của mình, gọi là sleep tracker. Điều thứ tư đó là chúng ta hãy chọn một cái thái độ sống tích cực lên mọi người. Ngày nay á, thì cái mạng xã hội đã tạo một cái áp lực vô hình lên chúng ta. Chúng ta nhìn cuộc đời của các bạn khác, chúng ta cảm thấy mọi người rất thành công và tại sao mình lại không được như thế. Nhưng mà chúng ta đâu có đi cùng hướng với lại nhau, và đâu có nhất thiết là bạn không đi cùng hướng với lại họ thì có nghĩa là bạn đang thất bại. Hãy ngừng so sánh cuộc đời mình với cuộc đời người khác. Hãy luôn luôn cảm thấy trân trọng những gì mà mình đang có. Chúng ta nên học cách không chạnh lòng trước cuộc đời long lanh của người khác. Các bạn hãy thử nhìn xuống mà xem. Vẫn còn rất nhiều những cái mảnh đời bất hạnh khác mà mình còn sung sướng hơn người ta rất nhiều. Bây giờ mình hỏi thử các bạn nha, các bạn có sức khỏe không? Các bạn có niềm vui không? Các bạn có các mối quan hệ không? Các bạn có gia đình không? Các bạn có bạn bè? Các bạn có một người nào đó để mình thương, mình nhớ, mình quan tâm? Và các bạn có một người nào đó mà luôn luôn thương, nhớ và quan tâm về mình hay không? Còn ví dụ như du học sinh của tụi mình đi ha, tụi mình có thể không biết tụi mình là ai, nhưng mà tụi mình luôn luôn biết tụi mình có ai ở phía sau lưng. Luôn biết là tụi mình có một nơi, có một mái ấm để trở về, có một đất nước Việt Nam vẫn đang đón chờ. Đây chính là cái bước đầu tiên để các bạn có thể nhìn năm 2023 của các bạn bằng một cái lăng kính tươi mới hơn. Đó cũng là lý do mà mình đã dành riêng một trang gratitude ở trong cái bullet journal này. Điều thứ 5 cũng là điều cuối cùng mà sẽ kết thúc cho video ngày hôm nay, đó là bản thân chúng ta hãy tự làm người cổ vũ cho chính chúng ta. Năm 2023, bạn đã xác định là bạn sẽ thay đổi vì một điều gì đó. Bản chất con người là rất là resist, có nghĩa là chúng ta hay thường kháng cự, chúng ta không muốn thay đổi. Thì khi mà bạn thay đổi sẽ có những người đồng tình, cổ vũ cho bạn, nhưng sẽ cũng có những người quay lưng lại và phản đối kịch liệt. Nếu mà họ đồng tình thì đó thật sự là một món quà. Còn nếu mà họ chống đối lại sự thay đổi của bạn thì chỉ cần bạn biết là mình đang làm đúng và mình có lý do cho cái sự thay đổi đó, và cũng chỉ cần bạn trở thành người cổ vũ cho chính bạn mà thôi. Hầu hết những người suy nghĩ lớn và những người làm lãnh đạo lớn trên thế giới này và trong lịch sử loài người ấy, khi mà họ phát minh ra hay là họ bắt đầu những cái sự thay đổi rất là táo bạo, những cái sự thay đổi mang tính bước ngoặt cho cả một thời đại ấy, thì họ đều bị chế giễu. Nhưng mà họ vẫn tin là họ làm đúng. Và khi mà bạn muốn bản thân tốt hơn ấy, thì bạn hãy mong chờ điều tương tự đi. Điều đó chứng minh là bạn đang đi đúng hướng. Chúng ta đừng để bất cứ một cái mối quan hệ nào có thể chi phối được những cái định hướng và mục tiêu của chúng ta trong cuộc sống. Nếu mà cái mối quan hệ đó thật sự cản trở thì các bạn có thể nhẹ nhàng gạt nó qua một bên. Đừng tỏ ra nguội quá, mà cũng không cần phải hâm nóng làm gì hết. Cứ giữ ở mức xã hội. Nói tóm lại, ai cũng có thể thay đổi trong một năm 2023 tốt đẹp hơn. Việc thay đổi và tự hoàn thiện bản thân không phải là điều gì quá to tát, cũng chẳng cần những cái bước đi quá dài. Chúng ta hãy bắt đầu với những cái bước nhỏ. Khi đó thì cuộc sống của các bạn sẽ có nhiều thay đổi tích cực hơn mà các bạn có thể nhìn thấy rõ. Chúng ta đang sống trong một cái thời đại mà chỉ cần chúng ta chậm một nhịp thôi là sẽ bị bỏ lại phía sau hoàn toàn. Nhưng mà cũng đừng vì để theo đuổi những cái hạnh phúc, những cái thành công quá xa vời mà chúng ta lại bỏ bê đi sức khỏe, bỏ bê đi niềm vui tinh thần. Mình chỉ muốn nói đây là video cuối cùng của năm 2022. Cảm ơn tất cả mọi người đã luôn luôn quan tâm, theo dõi, ủng hộ. Những người luôn luôn sát cánh cùng Aloe Vera, những subscriber của mình. Chúc các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, bình yên, một năm mới đầy hứng khởi, luôn luôn thuận buồm xuôi gió, luôn luôn thành công rực rỡ. Nếu mà các bạn thích video thì hãy cho mình một like,
cũng như là subscribe kênh Aloe Vera của mình. Và chúng ta hãy cùng nhau đón chờ những cái vlog, những cái video mới tiếp theo trên kênh Aloe Vera cho năm mới 2023 nhé mọi người. Goodbye, see you, Happy New Year mọi người. Bye.